Bài 5. Các nước châu Phi và Mỹ Latin. Sau Thế chiến II, phong trào giải phóng dân tộc và bảo vệ độc lập của nhân dân châu Phi và Mỹ Latin bùng nổ đã giành được thắng lợi to lớn. Bản đồ chính trị của hai khu vực này có sự thay đổi căn bản. Một loạt các quốc gia độc lập ra đời, tình hình kinh tế xã hội từng bước có sự thay đổi nhưng còn không ít khó khăn và nhiều nơi không ổn định. Một lớn, các nước châu Phi. Châu Phi là lục địa lớn thứ 3 thế giới. Sau châu Á và châu Mỹ, gồm 54 quốc gia với diện tích khoảng 30,3 triệu km vuông, dân số trên 800 triệu người vào năm 2000. 1. Vài nét về cuộc đấu tranh giành độc lập. Trước Thế chiến thứ hai, hầu hết các nước châu Phi đều bị chủ nghĩa thực dân nô dịch. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, phong trào đấu tranh giành độc lập của nhân dân châu Phi dâng cao mạnh mẽ. Châu Phi trở thành lục địa mới trỗi dậy. Các giai đoạn phát triển của phong trào đấu tranh giành độc lập của nhân dân châu Phi. Giai đoạn 1945 đến 1954, phong trào giải phóng dân tộc bùng nổ sớm nhất ở Bắc Phi, với thắng lợi ở Ai Cập năm 1953, Libya năm 1952. Giai đoạn 1954 đến 1960, phong trào đấu tranh lan rộng ở Bắc Phi và Tây Phi với các thắng lợi của Tunisia và Ghana 1956, Guinea 1957, Maroc 1960. Giai đoạn 1960 đến 1975. Năm 1960, 17 nước châu Phi giành độc lập, lịch sử ghi nhận là năm châu Phi. Thắng lợi của nhân dân Ethiopia năm 1974, Mozambique và Angola năm 1975 được coi là mốc sụp đổ căn bản của chủ nghĩa thực dân và hệ thống thuộc địa của nó ở châu Phi. Giai đoạn 1985 đến nửa sau những năm 90 của thế kỷ 20, nhân dân các thuộc địa còn lại ở châu Phi hoàn thành cuộc đấu tranh đánh đổ nền thống trị thực dân cũ, giành độc lập dân tộc, quyền sống của con người. 18 tháng 4 năm 1980, nhân dân Nam Rhodesia tuyên bố thành lập nước Cộng hòa Zimbabwe. 21 tháng 3 năm 1990, Namibia tuyên bố độc lập. 1993, chế độ phân biệt chủng tộc Apartheid đã sụp đổ ở Nam Phi. Sau cuộc bầu cử dân chủ giữa các dân tộc Nam Phi, Nelson Mandela trở thành tổng thống da đen đầu tiên của Cộng hòa Nam Phi. 2. Tình hình phát triển kinh tế xã hội. Sau khi giành được độc lập, các nước châu Phi bắt tay vào công cuộc xây dựng đất nước, đã thu được một số thành tựu về kinh tế xã hội. Tuy nhiên, nhiều nước châu Phi vẫn còn trong tình trạng lạc hậu, không ổn định. Đói nghèo, xung đột, nội chiến, bệnh tật, mù chữ, bùng nổ dân số, nợ nước ngoài. Tổ chức Thống nhất Châu Phi thành lập tháng 5 năm 1963, sau đổi là Liên minh Châu Phi đã triển khai nhiều chương trình phát triển của châu lục. Tuy nhiên, con đường phát triển của châu Phi còn phải trải qua nhiều khó khăn, gian khổ. Hai lớn, các nước Mỹ Latin. Khu vực Mỹ Latin gồm 33 nước, trong đó có một nước ở Bắc Mỹ là Mexico, cùng toàn bộ các nước ở Trung, Nam châu Mỹ, vùng biển Caribe, diện tích hơn 20,5 triệu km vuông, dân số 517 triệu người vào năm 2000. 1. Vài nét về quá trình đấu tranh giành và bảo vệ độc lập. Từ đầu thế kỷ 19, nhiều nước Mỹ Latin đã giành được độc lập từ tay thực dân Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha, nhưng sau đó lại lệ thuộc vào Mỹ. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, dựa vào ưu thế về kinh tế và quân sự, Mỹ tìm cách biến Mỹ Latin thành sân sau của mình và xây dựng các chế độ độc tài thân Mỹ. Vì vậy, cuộc đấu tranh của nhân dân Mỹ Latin chống lại các chế độ độc tài thân Mỹ diễn ra sôi nổi. Các giai đoạn phát triển của phong trào đấu tranh giành và bảo vệ độc lập dân tộc ở Mỹ Latin. Giai đoạn từ 1945 đến 1959, phong trào đấu tranh phát triển hầu khắp các nước Mỹ Latin với nhiều hình thức. Bãi công ở Chile, khởi nghĩa vũ trang ở Panama, Bolivia, đấu tranh nghị trường ở Argentina, Venezuela. Giai đoạn từ 1959 đến cuối những năm 80 của thế kỷ 20, thắng lợi của cách mạng Cuba 1 tháng 1 năm 1959 đã đánh dấu bước phát triển mới của phong trào đấu tranh giành và bảo vệ độc lập của nhân dân các nước Mỹ Latin. Tháng 8 năm 1961, Mỹ lập Tổ chức Liên minh vì Tiến bộ, lôi kéo các nước Mỹ Latin nhằm ngăn chặn ảnh hưởng của Cuba. Nhưng phong trào đấu tranh của nhân dân Mỹ Latin vẫn diễn ra mạnh mẽ. Thập niên 60 đến 70, phong trào đấu tranh chống Mỹ và chế độ độc tài thân Mỹ giành độc lập, phát triển mạnh, giành nhiều thắng lợi. Mỹ Latin trở thành lục địa bùng cháy. Giai đoạn từ cuối thập niên 80 của thế kỷ 20 cho đến nay, Mỹ tăng cường các hoạt động chống phá cách mạng Mỹ Latin, ví như can thiệp vào Panama năm 1990, bao vây, cấm vận, cô lập và chống phá cách mạng xã hội chủ nghĩa ở Cuba. Cách mạng Mỹ Latin còn đứng trước nhiều khó khăn, thử thách. 2.
Tình hình phát triển kinh tế xã hội. Sau khi khôi phục độc lập, các nước Mỹ Latin đạt được nhiều thành tựu đáng khích lệ, nhiều nước trở thành những nước công nghiệp mới như Brazil, Argentina, Mexico. Trong thập niên 80, các nước Mỹ Latin gặp nhiều khó khăn, kinh tế suy thoái, lạm phát tăng nhanh, chính trị xã hội không ổn định. Sang thập niên 90, kinh tế Mỹ Latin có nhiều chuyển biến tích cực. Tuy nhiên, khu vực này vẫn còn nhiều khó khăn về kinh tế xã hội. Đặc biệt, tham nhũng đang là quốc nạn kìm hãm phát triển kinh tế các nước trong khu vực. Mâu thuẫn xã hội mạnh mẽ, nợ nước ngoài chồng chất dẫn đến biến động về chính trị,